Có bao giờ bạn thắc mắc đam mê là gì không? Nó là một cái gì đó mà bạn phải sống chết với nó, hay là một cái sở thích được đặt cho một cái tên mỹ miều, đó là đam mê? Tại sao lúc nào bạn cũng bắt đam mê phải kiếm ra tiền, trong khi nó sẽ tốt nhất nếu như nó là một ngọn lửa để đốt cháy bạn mỗi ngày, là một cái động lực để bạn có thể tiếp tục cái hành trình sống này? Vậy tại sao khi kiếm đủ tiền để đam mê, mà trong khi chúng ta có thể để đam mê và cuộc sống nó đồng hành chung với nhau để nó có thể trọn vẹn hơn? Thay vì bạn thắc mắc đam mê là gì á, thì bạn nên đặt câu hỏi cho chính bản thân bạn.